động vật hoang dã, ngựa vằn. Ngựa vằn. Ngựa vằn. Ngựa vằn thường sống theo bầy đàn. Lợn rừng. Lợn rừng. Lợn rừng. Trông kìa, lợn rừng mẹ đang cho đàn con nhỏ bú sữa. Cá sấu. Cá sấu. Cá sấu. Cá sấu là loài động vật đẻ trứng. Hươu cao cổ. Hươu cao cổ. Hươu cao cổ. Lá cây là nguồn thức ăn chính của hươu cao cổ. Ngựa vằn. Ngựa vằn. Lợn rừng. Lợn rừng. Cá sấu. Cá sấu. Hươu cao cổ. Hươu cao cổ. Màu sắc đen. Đen. Con chó này có bộ lông màu gì vậy? Đó là màu đen. Nâu. Nâu. Hãy đoán xem nước sốt sô cô la có màu gì? Đó là màu nâu. Tím. Tím. Da của con tắc kè hoa bây giờ có màu tím. Trắng. Trắng. Con cò trắng bay trên bầu trời xanh. Đen. Đen. Nâu. Nâu. Tím. Tím. Trắng. Trắng. Từ có chữ ngờ. Nga. Ngà. Ngã. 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 Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Ồ, đúng rồi. Nâu. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Rất tốt. Cá sấu. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Bé đã làm được rồi. Đen. Chọn từ phù hợp với ảnh. Con hồ. Tím. Chọn từ phù hợp với ảnh. Rất tốt. Ngựa vằn. Chọn từ phù hợp với ảnh. Đúng rồi. Lợn rừng. Bé hãy chỉ vào. Chờ. Bé làm rất tốt. Bé hãy chỉ vào. Chữ. Ồ, đúng rồi. Giỏi quá. Sưu tập thêm nhiều sticker nhé.